Hôm nay anh em mình lại đưa máy xúc đi phá nhà các bạn nhé. Căn nhà thì còn khá mới nhưng mà gia chủ có điều kiện các bạn ạ. Thì muốn phá cái căn nhà này đi để xây một căn nhà mới nó đẹp hơn, nó rộng hơn. Căn nhà này mới xây được khoảng 15 năm thôi. Mình thấy sơn sung rồi là những cái tường khá là vững chắc. Nhưng mà do có điều kiện thì gia chủ muốn bỏ đi thôi. Đấy, bây giờ đang phá đến tầng 2 các bạn ạ. Đấy. Ui trời. Những cái này thì cứ cẩn thận thôi.